Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về Spanning Tree Uplink Fast, ứng dụng trong thực tế cũng như cách cấu hình Uplink Fast trên các suite Cisco nhé. Spanning Tree Uplink Fast là một tính năng độc quyền của Cisco giúp cải thiện thời gian hội tụ của giao thức FTP truyền thống trong trường hợp đường uplink bị lỗi. Cisco khuyến nghị chúng ta chỉ nên bật Uplink Fast cho các suite có cổng bị block, thường là các suite ở lớp Access. Tính năng Uplink Fast được định nghĩa dựa trên một nhóm các đường uplink gọi là Uplink Group. Với mỗi một suite, Uplink Group bao gồm root port và tất cả các cổng cung cấp kết nối thay thế đến root bridge. Nếu root port bị lỗi, cổng có chi phí thấp nhất tiếp theo trong Uplink Group sẽ được chọn để thay thế ngay lập tức mà không cần phải chuyển sang các trạng thái listening hay là learning giống như hoạt động của FTP truyền thống. Qua đó giảm thời gian hội tụ của FTP xuống còn khoảng 1 giây. Các bạn lưu ý Uplink Fast là giao thức hỗ trợ cho FTP truyền thống với các giao thức mới như AFTP đã được tích hợp sẵn Uplink Fast và một số giao thức tương tự. Do vậy, chúng ta không cần phải cấu hình Uplink Fast khi sử dụng AFTP. Để hiểu rõ hơn về cách hoạt động của Uplink Fast, chúng ta sẽ cùng xem hành vi của Spanning Tree khi enable và disable Uplink Fast nhé. Trước tiên, chúng ta sẽ xem quá trình hội tụ của Spanning Tree truyền thống khi chưa cấu hình Uplink Fast. Mình đang có 3 suite được kết nối với nhau. Suite 1 là root bridge. Cổng G1/0/2 của suite 3 là cổng bị block. Cổng G1/0/1 là root port để kết nối tới root bridge. Trong trường hợp uplink kết nối giữa suite 1 và suite 3 bị lỗi, cổng G1/0/2 của suite 3 lần lượt được chuyển sang trạng thái listening, learning và cuối cùng là forwarding để chuyển tiếp dữ liệu. Do nó được xác định là cổng alternate vì nó vẫn nhận BPDU từ root thông qua suite 2. Mỗi giai đoạn sẽ mất khoảng 15 giây, nên tổng cộng chúng ta sẽ phải mất khoảng 30 giây để Spanning Tree hội tụ xong, đồng nghĩa với việc kết nối mạng sẽ bị gián đoạn trong vòng 30 giây. Spanning Tree cho phép chúng ta cấu hình giảm forward delay xuống còn 7 giây, khi đó tổng thời gian hội tụ của Spanning Tree sẽ là 14 giây. Đây vẫn là độ trễ đáng kể đối với người dùng. Để hiểu về hoạt động của Uplink Fast thì trước tiên chúng ta sẽ cùng xem mô hình Spanning Tree cơ bản sau. Như mô hình phía trên, mũi tên màu xanh biểu thị các BPDU được gửi bởi root bridge và hướng BPDU được gửi đi. Khi một cổng nhận được BPDU, nó sẽ có đường dẫn đến root bridge. Điều này là do BPDU được tạo và gửi đi từ root bridge. Trong sơ đồ này thì chúng ta cùng xem xét suite 3. Hai cổng G1/0/1 và G1/0/2 của suite 3 đang nhận BPDU, nên nó xác định hai cổng này có đường dẫn đến root bridge. Khi đó, suite sẽ block các cổng không phải root port, trong trường hợp này là G1/0/2. Cổng G1/0/3 chỉ chuyển tiếp BPDU đi nên cổng này không có đường tới root. Theo như định nghĩa của Uplink Fast, khi được enable, suite sẽ tạo một Uplink Group cho tất cả các cổng có đường dẫn tới root bridge, bao gồm cả root port và các cổng bị block. Trong trường hợp này, cổng G1/0/1 và G1/0/2. Cổng G1/0/3 không có đường dẫn đến root bridge nên nó sẽ không có trong Uplink Group. Khi đường uplink giữa suite 1 và suite 3 bị lỗi, suite 3 sẽ ngay lập tức nhận ra rằng đường dẫn duy nhất của nó đến root bridge bị mất. Do đó, nó sẽ ngay lập tức chuyển một cổng alternate trong cùng Uplink Group có cost thấp nhất sang trạng thái forwarding. Trong trường hợp này là cổng G1/0/2 mà không cần phải chuyển qua các trạng thái listening hay learning. Quá trình này chỉ mất khoảng 1 giây, do đó sẽ giảm downtime trong mạng. Lưu ý là Uplink Fast chỉ hoạt động khi suite đã chặn các cổng. Tính năng này thường được enable cho các suite access có các đường uplink dự phòng bị block. Khi enable Uplink Fast thì nó sẽ được bật trên toàn bộ suite chứ không thể bật cho từng VLAN riêng lẻ. Uplink Fast rất hữu ích nhưng nó sẽ gây ra vấn đề với bảng cam. Chúng ta sẽ cùng xem mô hình này trong trường hợp Uplink Fast được enable. Trong mô hình này, sau khi FTP hội tụ xong thì chúng ta sẽ có cổng G1/0/2 của suite 3 là None Designate Port và bị block. Khi đó, suite 2 sẽ học được địa chỉ MAC của PC2 thông qua suite 1. Lúc này, traffic gửi từ PC1 tới PC2 sẽ tới suite 2, suite 1, suite 3 và tới PC2. Trong trường hợp đường uplink giữa suite 1 và suite 3 bị lỗi và Uplink Fast được enable,
cổng G1-2 của suite 3 sẽ ngay lập tức được chuyển sang trạng thái forwarding và chuyển tiếp dữ liệu. Chúng ta sẽ có mô hình như bên dưới. Tuy nhiên, lúc này bảng cam của các suite vẫn chưa được update. Nếu trong thời gian này PC1 gửi gói tin đến PC2 thì khi suite 2 tra cứu bảng MAC của nó vẫn forward gói tin qua cổng G1-1 của nó tới suite 1 và lúc này gói tin sẽ bị drop trên suite 1 dẫn tới gián đoạn kết nối giữa PC1 và PC2. Để giải quyết vấn đề này thì suite 3 sẽ bắt đầu gửi các gói tin dummy multicast hay còn gọi là multicast giả với nguồn là các địa chỉ MAC mà nó có trong bảng cam. Trong trường hợp này, MAC nguồn sẽ là MAC của PC2. Đích là một địa chỉ multicast độc quyền của Cisco để đảm bảo rằng gói tin này sẽ được gửi tới tất cả các thiết bị trong mạng. Khi các thiết bị nhận được gói tin giả này, chúng sẽ cập nhật lại bảng cam theo đúng mô hình hiện tại. Tốc độ gửi gói multicast này chúng ta có thể cấu hình được. Càng nhanh thì gián đoạn trong mạng sẽ càng ngắn. Tuy nhiên, chúng ta cần quy hoạch hợp lý để tránh các gói multicast chiếm hết băng thông. Một câu hỏi đặt ra là điều gì sẽ xảy ra nếu như đường uplink chính hoạt động trở lại? Liệu suite 3 có ngay lập tức chuyển cổng G1-1 sang trạng thái forwarding và block cổng G1-2 như mô hình ban đầu hay không? Câu trả lời là không. Khi đường uplink giữa suite 1 và suite 3 hoạt động trở lại, suite 3 sẽ không chuyển cổng G1-1 sang trạng thái forwarding ngay lập tức vì hai lý do. Thứ nhất là tính ổn định. Mạng đang hoạt động bình thường và các cổng có chức năng như nhau nên chúng ta không cần thiết phải thay đổi về cổng cũ. Nếu đường uplink này bị chập chờn, up down liên tục thì mạng sẽ bị thay đổi liên tục. Hai là ngay cả khi cổng G1-1 của suite 3 được chuyển sang forwarding và block cổng G1-2 thì cổng G1-2 của suite 1 vẫn phải tuân thủ theo các quy tắc của FTP và chỉ được chuyển sang forwarding sau 30 giây. Nên nếu suite áp dụng uplink fast cho trường hợp đường uplink chính hoạt động trở lại thì nó sẽ gây gián đoạn mạng trong trường hợp này. Do vậy, giải pháp tốt nhất là vẫn giữ cổng G1-2 của suite 3 hoạt động cho đến khi cổng G1-2 của suite 1 chuyển sang trạng thái forwarding. Việc chuyển đổi trạng thái hai cổng của suite 3 sẽ bị trì hoãn sau 2 nhân với giá trị forward delay cộng với 5 giây. Theo mặc định sẽ là 35 giây, trong đó 30 giây là để FTP hội tụ trên các suite khác, còn 5 giây dành cho thời gian đàm phán của các giao thức khác như DTP. Điều này giúp mạng ổn định và tránh được các trường hợp đường uplink up-down liên tục. Việc cấu hình uplink fast thì rất đơn giản, chúng ta chỉ cần một câu lệnh spanning tree uplink fast cho mỗi suite. Trước tiên mình sẽ kiểm tra spanning tree. Cổng E0-0 của suite 3 đang bị block. E0-1 là root port. Mình sẽ bật port fast lên. Sau khi cấu hình xong thì priority của suite sẽ được tăng lên thành 49152. Brick ID sẽ cộng thêm 1 của VLAN ID thành 49153. Cost của tất cả các cổng sẽ được cộng thêm 3.000. Mặc định cổng là 100. Cộng thêm 3.000 thành 3.100 để đảm bảo rằng các suite này sẽ không trở thành root và ưu tiên trong quá trình bầu chọn. Còn cổng thì sẽ không thành designate do uplink fast được thiết kế cho các suite ở lớp access có cổng bị block. Các bạn cũng có thể thấy uplink fast đã được enable. Để show chi tiết về uplink fast thì các bạn sử dụng lệnh show spanning tree uplink fast. Chúng ta có thể thấy các interface có trong uplink group ở đây. Cổng E0-1 đang ở trạng thái forwarding, còn E0-0 dự phòng. Trong trường hợp E0-1 bị down thì cổng E0-0 sẽ được sử dụng để thay thế. Dummy multicast mặc định sẽ gửi 150 gói tin một giây để cập nhật lại bảng cam. Các bạn có thể thay đổi bằng lệnh spanning tree uplink fast mark update rate. Sau đó là số lượng gói tin gửi trên một giây. Càng nhiều thì bảng mark sẽ update càng nhanh. Tuy nhiên, các bạn lưu ý rằng switch sẽ sử dụng tất cả các địa chỉ MAC để làm địa chỉ nguồn cho dummy multicast. Do vậy, nếu trong hệ thống lớn, số lượng thiết bị nhiều thì điều này có thể chiếm hết băng thông trong mạng. Do vậy, các bạn cũng cần tính toán để cấu hình hợp lý. Số lượng packet gửi đi trên một giây càng lớn thì bảng MAC update càng nhanh nhưng cũng chiếm nhiều băng thông hơn. Mình sẽ bật debug trên switch để chúng ta cùng xem hoạt động của uplink fast.
Bây giờ mình sẽ shutdown cổng E0-1. Các bạn có thể thấy một log được đẩy ra thông báo cổng E0-0 được chuyển sang trạng thái forwarding ngay lập tức bởi tính năng Uplink Fast. Đơn giản vậy thôi. Uplink Fast là một tính năng hữu ích được Cisco phát triển để giảm thời gian hội tụ cho các giao thức Spanning Tree truyền thống FTP 802.1d trên các suite Cisco là PVST. Nếu vẫn đang sử dụng các giao thức này thì có thể enable Uplink Fast để giảm downtime khi có chuyển đổi dự phòng. Còn nếu sử dụng các giao thức khác như là ASTP thì các bạn không cần quan tâm đến tính năng này vì nó đã được tích hợp vào ASTP và được enable theo mặc định. Uplink Fast hữu ích đối với các cổng được kết nối trực tiếp, nghĩa là chỉ khi các cổng trên suite bị lỗi thì Uplink Fast mới hoạt động. Đối với các link bị lỗi gián tiếp, Cisco sử dụng tính năng Backbone Fast để xử lý. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong một video khác. Ok, như vậy là chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về tính năng Spanning Tree Uplink Fast. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.